Hùng Vương thứ 17 có một người con nuôi tên là Mai An Tiêm, tính tình lại ngay thẳng và có tài tháo vát hơn người. Vì thế, An Tiêm được vua cha rất yêu quý, thường ban thưởng cho nhiều đồ vật quý hiếm. Trẫm sẽ ban thưởng nhiều của cải cho con. Thưa bệ hạ, con chỉ mong sống bằng chính sức lao động của mình. Các quan trong triều thường hay sum xêu, nịnh nọt để được Hùng Vương ban thưởng cho thật nhiều bổng lộc của triều đình. Nhưng An Tiêm thì ngược lại, chàng chỉ muốn được đi lên từ chính đôi bàn tay và sức lao động của mình. Vì thế, những bổng lộc vua cha ban cho, chàng không để tâm đến nhiều. Do tính cách ngay thẳng hay nói thật, nên nhiều khi An Tiêm làm mất lòng một số quan lại trong triều. Chúng luôn tìm kiếm cơ hội để hãm hại chàng. Khi thấy có dịp ra tay, một số kẻ đã dâng lời sàm tấu với vua Hùng, nói rằng An Tiêm không biết trân quý những bổng lộc. Hãy để nó sống bằng chính đôi tay của mình. Nói là làm, nhà vua liền sai quân lính đưa vợ chồng An Tiêm xuống thuyền, không cho mang theo gì hết. An Tiêm xin mãi mới được mang theo một thanh kiếm bên mình để phòng thân. Thuyền đưa gia đình Mai An Tiêm đến một hòn đảo hoang vắng, chưa từng có người đặt chân đến. Theo lệnh của vua, quân lính để lại cho gia đình An Tiêm một tuần lương thực rồi nhổ neo trở về. Vợ chồng An Tiêm cùng con nhìn theo bóng thuyền khuất dần, trong lòng cảm thấy lo lắng vô cùng. An Tiêm, chúng ta biết sống sao đây? Nàng và con, hãy yên tâm. Chúng ta sẽ không bỏ cuộc. Tuy nhiên, chàng biết con đường phía trước không hề dễ dàng gì, sẽ cần rất nhiều mồ hôi và công sức để có thể sinh tồn nơi hoang đảo. Là người có bản lĩnh cùng với ý chí tự lập được rèn luyện từ bé, chàng tin mình có thể cùng gia đình vượt qua giai đoạn khó khăn này. Chàng tìm được một hang đá nhỏ để vợ con ở tránh mưa gió cũng như những con thú nguy hiểm. Sau đó, một mình cầm gươm đi thăm dò hòn đảo. Đi quanh đảo, chả có thứ gì ăn được ngoài mấy thứ quả chua chát và vài loại rau dại ngăm ngăm đắng. Khi đã hết lương thực dự trữ, vợ chồng lặn ra biển mò ốc, bắt cá. Đứa con được An Tiêm dạy làm nỏ và bẫy đánh chim. Cuộc sống của cả gia đình cứ tạm bợ trước những khó khăn chồng chất, nhưng sau rồi cũng trở nên quen thuộc và dần ổn định. Một hôm, An Tiêm đang đi săn thì thấy một con chim lạ đang ăn ngoài bãi, toàn thân phát ra ánh sáng thật kỳ bí. Thấy động, chim bay đi, bỏ lại một miếng mồi đo đỏ. Thấy lạ, An Tiêm cầm lên xem, chàng đoán là một loại quả gì đấy. Nghĩ chim ăn được thì người cũng ăn được, chàng liền nếm thử. Vừa đưa vào miệng, mắt chàng bỗng sáng lên vì vị ngọt mát của miếng trái cây lạ. Chàng ăn một cách ngon lành và cẩn thận nhặt từng hạt gói lại mang về hang. Sau đó dùng gươm xới đất lên và gieo những hạt lạ ấy xuống. Công việc xong xuôi, An Tiêm kể lại chuyện cho vợ con nghe và căn dặn cả nhà phải chú ý tưới nước và chăm sóc cẩn thận sau khi hạt nảy mầm. Sau một thời gian, cả nhà hồi hộp chờ đợi hạt nảy mầm, đâm hoa, kết trái. Ban đầu quả chỉ bằng đầu ngón tay, ít lâu sau đã như con chuột rồi bằng cái niêu cơm. An Tiêm không biết khi nào thì mới hái quả được. Qua mấy hôm, chợt có tiếng chim kêu inh ỏi ngoài bãi. An Tiêm thấy lạ vội chạy ra xem. Lần chim thấy người đến vội đập cánh bay lên. Mấy quả là An Tiêm, chồng bị chim đục cho vài lỗ. An Tiêm vội xua đàn chim đi rồi cắt mấy trái mang về. Khi chàng bổ quả ấy ra, cả nhà ngạc nhiên vì màu đỏ bên trong của quả. An Tiêm lấy kiếm cắt cho mỗi người một miếng. Cả ba người sung sướng nhìn nhau thưởng thức trái cây lạ trồng được với niềm hạnh phúc vô bờ. Như đàn chim, Mai An Tiêm đã biết quả nào thu hoạch được. Chàng cùng gia đình ra bãi chọn những quả có vỏ màu xanh sẫm cắt về, đồng thời cắt cử người ở lại trông chừng đàn chim. Từ đấy, cả gia đình cùng nhau nhân giống trái cây lạ ấy, mỗi một mầm xanh nhú lên là biết bao nhiêu mồ hôi công sức ở trong đấy, nhưng cũng là nguồn lương thực được yêu thích nhất của cả nhà. Ba người hết lòng chăm sóc, nhờ vậy cây ngày càng đậu sai, quả to hơn, cùi mọng lại và vị thơm ngọt hơn trước. Cứ mỗi lần thu hoạch,
Mai An Tiêm lại khắc tên mình vào mấy quả lạ ấy rồi thả ra biển với hy vọng một ngày nào đó có ai vớt được và tìm ra mình. Có biết bao nhiêu quả đã được thả xuống biển nhưng vẫn biệt tăm, nhưng An Tiêm vẫn không ngã lòng mà bỏ đi niềm hy vọng mong manh của mình. Và sự cố gắng ấy đã được đền đáp. Một ngày nọ có một chiếc thuyền buôn ghé vào đảo để tìm hiểu xem ai đã trồng được giống quả quý như vậy. Kể từ đó, gia đình An Tiêm đổi thứ quả này lấy các vật dụng thiết yếu trong cuộc sống ở trên đất liền. Về phần vua Hùng, sau khi đuổi gia đình An Tiêm ra hoang đảo, nhà vua nghĩ rằng có lẽ vợ chồng An Tiêm đã chết đói trên đảo từ lâu. Đến một hôm, có một thị thần dâng lên nhà vua trái lạ đó. Hùng Vương thấy ngon miệng, bèn hỏi về nguồn gốc của loại quả này. Lúc đấy mới biết là của Mai An Tiêm, trồng ngoài đảo xa xôi. Vua Hùng lấy làm hối hận. Các ngươi hãy lắng nghe ta, lập tức thi hành lệnh này. Vâng, thưa bệ hạ. Mau đón An Tiêm trở về. Liền sai người dong thuyền ra đón gia đình An Tiêm về. Gia đình An Tiêm mừng rỡ, vội chạy ra thu hoạch vụ mùa của mình mang về đất liền. Họ cũng không quên mang thật nhiều hạt giống tốt về phân phát cho mọi người trồng thứ quả quý này. Kể từ đó, thứ quả lạ ấy xuất hiện trên khắp cả nước ta, được nhiều người yêu thích do có vị ngọt dịu và mát mát. Mọi người đặt tên cho nó là quả dưa hấu. Tương truyền rằng, ở Việt Nam có huyện Nga Sơn, phía Bắc Thanh Hóa là trồng được giống dưa hấu ngon hơn cả. Vì theo mọi người kể lại, nơi ấy xưa kia là hòn đảo mà Mai An Tiêm đã ở, trải qua hàng nghìn năm bồi đắp, nên ngày nay đã liền vào với đất.